Cặp đôi Nam Phi sửng sốt, nông dân Việt không giàu tiền, nhưng giàu kiểu chúng tôi chưa từng thấy. Giàu mà không có tiền, nghe vô lý, nhưng lại rất Việt Nam. Đó là câu đầu tiên cặp đôi Nam Phi thốt lên khi đạp xe xuyên qua vùng quê Hội An. Không biệt thự, không siêu xe, không tài khoản ngân hàng khổng lồ. Nhưng từng người nông dân nơi đây lại toát lên một sự giàu có rất khác, giàu tình cảm, giàu sự gắn bó với đất đai, giàu tri thức sống bền vững mà cả thế giới đang phải học lại từ đầu. Chào mừng các bạn đến với kênh Blogger Việt Nam. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn theo chân một cặp đôi từ Nam Phi, những người không chỉ du lịch mà đã thực sự sống ở Việt Nam, để rồi rơi vào một cơn sốc văn hóa tích cực, nơi họ khám phá ra những giá trị vô hình của cuộc sống nông thôn, khiến họ phải xem lại cả lối sống của mình nơi đô thị hiện đại. Video The Vietnam You've Never Seen, Deep in the Countryside trên YouTube là một hành trình đầy cảm xúc, nơi mà từng vòng quay xe đạp không chỉ đưa cặp đôi này qua những cánh đồng xanh mướt, những con sông lặng lẽ, mà còn chạm đến trái tim của họ qua những câu chuyện về đất, về người, về văn hóa Việt Nam. Họ đã đạp xe qua vùng quê Hội An, nơi không có khói bụi, không có tiếng còi xe inh ỏi, chỉ có tiếng gió thổi qua những ruộng lúa, tiếng cười giòn tan của những người nông dân và những giá trị sống mà có lẽ chính chúng ta, những người Việt Nam, đôi khi đã vô tình lãng quên. Sẵn sàng chưa? Cùng đạp xe và khám phá nào! Hội An, nơi mà bất kỳ ai nghe đến cũng nghĩ ngay đến những con phố đèn lồng lung linh, những chiếc thuyền trôi lững lờ trên sông Hoài hay những quán cà phê đậm chất thơ. Nhưng các bạn có biết không, chỉ cách trung tâm phố cổ vài cây số là một thế giới hoàn toàn khác. Một vùng quê Việt Nam giản dị, nơi mà thời gian dường như chậm lại và mọi thứ đều toát lên vẻ đẹp của sự mộc mạc, chân chất. Cặp đôi người Nam Phi này đã chọn một cách rất Việt Nam để khám phá vùng quê, đạp xe đạp. Không xe máy, không ô tô, không tour du lịch sang chảnh. Họ thuê những chiếc xe đạp đơn sơ, rời khỏi những con phố nhộn nhịp của Hội An vào một buổi sáng sớm, khi ánh bình minh vừa ló dạng, và tiếng phố cổ bắt đầu rộn ràng với những gánh hàng rong, mùi bánh mì thơm lừng và tiếng xe máy vội vã. Khi họ đạp xe qua cầu sông Thu Bồn, khung cảnh thay đổi như bước vào một bức tranh. Từ những con phố đông đúc, họ tiến vào một vùng quê yên bình, nơi mà không có tiếng ồn, không có giờ cao điểm, chỉ có hai bánh xe và một cửa sổ nhìn vào Việt Nam thật sự. Các bạn, mình xem cảnh này mà thấy bâng khuâng, như được trở về tuổi thơ, khi còn đạp xe qua những con đường làng đầy hoa phượng, nghe tiếng gió mát lành và mùi lúa chín thoang thoảng. Cặp đôi này đã bị cuốn hút bởi sự tương phản giữa phố cổ và làng quê. Họ nói rằng, chỉ cần vượt qua cây cầu, họ như bước vào một thế giới khác, một thế giới nơi con người sống hòa mình với thiên nhiên, nơi mà mỗi nhát cuốc, mỗi giọt mồ hôi đều kể một câu chuyện về sự gắn bó với đất đai. Hành trình của cặp đôi Nam Phi không chỉ là một chuyến đi chơi, mà là một câu chuyện về việc khám phá và tôn vinh những giá trị truyền thống của Việt Nam. Họ đã dừng chân tại nhiều nơi, từ những cánh đồng xanh mướt đến những xưởng thủ công nhỏ bé, nơi mà mỗi người dân đều là một nghệ nhân, một người kể chuyện bằng chính đôi tay của mình. Hãy cùng mình khám phá từng điểm dừng chân để thấy được sự giàu có đặc biệt của người nông dân Việt Nam. Ngay khi vượt qua cầu Thu Bồn, cặp đôi đã bị choáng ngợp bởi những cánh đồng xanh mướt trải dài Bắc Tea. Họ cứ nghĩ rằng sẽ chỉ thấy những ruộng lúa bát ngát, hình ảnh mà ai cũng liên tưởng khi nhắc đến nông thôn Việt Nam. Nhưng không, vùng quê Hội An còn phong phú hơn thế. Những luống đất thấp được phủ đầy sắc xanh của ngô, ớt, tiêu, rau diếp, chuối, dưa ngọt và đậu, một bức tranh nông thôn đa dạng, chủ phú và đầy sức sống. Điều khiến cặp đôi này sửng sốt là cách người nông dân làm việc, hoàn toàn bằng tay, không một chiếc máy móc nào xuất hiện. Chỉ có những chiếc cuốc, những bình tưới nước đơn sơ và cả sự sáng tạo khi sử dụng rong biển từ bờ biển gần đó làm phân bón. Họ gọi đây là một cách làm nông bền vững, gần gũi với thiên nhiên mà ngay cả những quốc gia hiện đại cũng đang tìm cách học lại. Các bạn, có phải đôi khi chúng ta, những người sống ở thành phố, cũng khao khát được trở về một nơi như thế, nơi mà mọi thứ đều thật bình yên và cuộc sống dường như trở nên ý nghĩa hơn chỉ bởi những điều giản dị. Điểm dừng chân tiếp theo là một xưởng chạm khắc gỗ, nơi mà mọi thứ đều được làm thủ công 100%. Cặp đôi đã thử tự tay khắc tên của mình lên những tấm gỗ mềm và họ nhanh chóng nhận ra rằng công việc này không hề đơn giản. Dù gỗ mềm dễ khắc, nhưng để tạo ra một hình dạng đẹp, cần sự kiểm soát và kỹ năng điều luyện. Họ thậm chí còn ước tính rằng phải mất đến 10 năm để trở thành một thợ khắc gỗ thực thụ. Điều làm mình ấn tượng nhất ở phần này là câu chuyện về hai loại tượng Phật mà họ được giới thiệu. Phật cười, biểu tượng của may mắn và niềm vui. Người dân tin rằng nếu xoa bụng Phật cười 2 lần, lần đầu để xua tan rắc rối, lần thứ hai để nhận tài lộc, thì bạn sẽ gặp nhiều điều tốt đẹp. Phật Bà chỉ được dùng để thờ cúng, với niềm tin rằng tượng sẽ bảo vệ gia đình khỏi vận rủi và những thiên tai như bão lụt,
vốn rất phổ biến ở miền Trung. Các bạn, nghe mà thấy xúc động quá. Ở Việt Nam, mỗi món đồ thủ công không chỉ là một sản phẩm, mà còn chứa đựng cả những câu chuyện văn hóa, những niềm tin tâm linh mà ông bà ta truyền lại qua bao thế hệ. Cặp đôi Nam Phi, dù đến từ một nền văn hóa hoàn toàn khác, đã rất trân trọng và cố gắng tìm hiểu ý nghĩa sâu sắc đằng sau từng nét chạm khắc. Họ nói rằng, họ chưa từng thấy một sự kết hợp nào giữa nghệ thuật và tâm linh đẹp như thế này. Mình nghĩ, đây chính là một trong những điều khiến người Việt chúng ta giàu có. Chúng ta không chỉ làm ra những món đồ đẹp, mà còn gửi gắm vào đó cả tâm hồn, cả niềm tin, cả lịch sử của dân tộc. Và khi thấy những người nước ngoài như cặp đôi này trầm trồ trước những giá trị ấy, mình không khỏi tự hào về quê hương mình. Một khoảnh khắc rất thú vị trong video là khi cặp đôi dừng chân bên bờ sông Thu Bồn và phát hiện ra những chiếc thuyền với đôi mắt lớn được vẽ trên thân. Họ được kể rằng, ở Hội An, người dân tin rằng lũ lụt là do một con quái vật biển gây ra. Vì thế, họ vẽ những đôi mắt to trên thuyền để khiến chúng trông đáng sợ hơn, xua đuổi quái vật và bảo vệ làng quê khỏi thiên tai. Các bạn, nghe câu chuyện này mà mình nổi da gà. Đây không chỉ là một phong tục, mà là một biểu tượng của sự kiên cường, của cách mà người dân miền Trung đối mặt với thiên nhiên khắc nghiệt bằng sự sáng tạo và niềm tin mãnh liệt. Những đôi mắt trên thuyền, nhìn qua thì có vẻ đơn giản, nhưng lại chứa đựng cả một câu chuyện về sự sống còn, về cách mà người Việt chúng ta luôn tìm cách vượt qua khó khăn, dù là bằng những cách rất giản dị. Cặp đôi Nam Phi đã rất hào hứng khi khám phá câu chuyện này. Họ nói rằng, họ chưa từng thấy một phong tục nào độc đáo như thế, và nó khiến họ cảm nhận sâu sắc hơn về văn hóa Việt Nam. Mình nghĩ, đây chính là một ví dụ nữa về sự giàu có của người Việt, giàu có về trí tưởng tượng, về sự kết nối với thiên nhiên, và về những câu chuyện mà chỉ khi bạn thực sự hòa mình vào, bạn mới có thể hiểu được. Một trong những phần cảm xúc nhất của video là khi cặp đôi ghé thăm gia đình bà Lan và ông Huy, những người đã làm sản phẩm từ gạo hơn 30 năm. Họ được hướng dẫn cách làm bánh tráng và bún, những món ăn không thể thiếu trong ẩm thực Việt Nam. Quy trình nghe thì đơn giản, nhưng thực ra đòi hỏi sự khéo léo và kinh nghiệm dày dặn. Gạo địa phương được ngâm qua đêm trong nước giếng sạch để giữ được độ tinh khiết và hương vị đặc trưng. Sau đó, gạo được nghiền thành sữa gạo mịn màng, rồi được hấp trên nồi phủ vải, tạo thành những tấm bánh tráng mỏng manh. Những tấm bánh được nhấc lên bằng que tre và phơi khô trên giá tre dưới ánh nắng mặt trời, tạo nên những chiếc bánh tráng mềm nhưng dai, hoàn hảo để cuốn chả giò. Bà Lan chia sẻ rằng, chính loại gạo đặc biệt và nước giếng sạch đã làm nên sự khác biệt. Bún thì được đưa thẳng ra chợ sáng, trở thành nguyên liệu cho những tô phở thơm lừng, những món ăn mà bất kỳ người Việt nào cũng thấy thân thương. Mình nghĩ, đây chính là một loại giàu có khác của người Việt, giàu có về ẩm thực, về sự chăm chút trong từng công đoạn, và về cách mà mỗi món ăn đều mang theo một câu chuyện, một ký ức. Cặp đôi này đã gọi đây là nghệ thuật ẩm thực, và mình hoàn toàn đồng ý. Một tô phở, một chiếc chả giò, không chỉ là đồ ăn, mà là cả một di sản văn hóa mà chúng ta nên tự hào. Điểm dừng chân cuối cùng là một xưởng đan chiếu, nơi hai bà cụ ngồi bên khung cửi, đôi tay thoăn thoắt dệt nên những tấm chiếu rơm truyền thống. Ở Việt Nam, chiếu rơm từng là một phần không thể thiếu trong mỗi gia đình, giúp giữ mát trong những ngày hè oi ả. Quy trình đan chiếu cũng đầy công phu. Rơm được thu hoạch, lột vỏ, rửa sạch, phơi khô, nhuộm bằng màu tự nhiên, rồi mới được dệt trên khung gỗ với sự hỗ trợ của một công cụ nhỏ gọi là HEADLE. Điều khiến mình xúc động nhất là khi bà cụ chia sẻ rằng, trong cả làng, chỉ còn 3 người biết đan chiếu theo cách truyền thống. Các con gái của họ không muốn học nghề này vì họ cho rằng nó quá khó và thích tìm việc ở thành phố hơn. Nghe mà thấy xót xa, các bạn ạ. Những nghề thủ công như thế này không chỉ là công việc, mà là cả một di sản văn hóa, là mồ hôi và tâm huyết của bao thế hệ. Cặp đôi Nam Phi cũng bày tỏ sự lo lắng về việc làm sao để bảo tồn những kỹ thuật này cho thế hệ tương lai. Họ nói rằng, mỗi tấm chiếu không chỉ là một sản phẩm, mà là một câu chuyện, một niềm tự hào của người dân Việt Nam. Và mình nghĩ, đây là một lời nhắc nhở cho tất cả chúng ta, những người trẻ Việt Nam. Hãy trân trọng và giữ gìn những giá trị quý báu của quê hương, trước khi chúng bị lãng quên trong dòng chảy của hiện đại hóa. Sự giàu có đặc biệt của người nông dân Việt Nam. Cặp đôi Nam Phi đã gọi đây là sự giàu có mà chúng tôi chưa từng thấy. Họ không nói về tiền bạc, không nói về những thứ xa hoa, mà nói về những giá trị vô hình nhưng vô cùng quý giá. Giàu tình cảm, từ bà Lan và ông Huy, những người kiên nhẫn hướng dẫn cách làm bánh tráng, đến những bà cụ đan chiếu với nụ cười hiền hậu. Người dân nơi đây đã khiến cặp đôi cảm nhận được sự ấm áp và hiếu khách mà họ chưa từng thấy ở bất kỳ đâu. Giàu sự gắn bó với đất đai, người nông dân Việt Nam, dù không có máy móc hiện đại, vẫn chăm chút từng luống rau, từng cây lúa, với sự yêu thương và kiên nhẫn đáng kinh ngạc. Giàu tri thức sống bền vững, từ việc sử dụng rong biển làm phân bón,
đến cách làm bánh tráng bằng nước giếng sạch. Người Việt đã sống hòa hợp với thiên nhiên từ bao đời nay, và đó là điều mà cả thế giới đang phải học lại. Giàu di sản văn hóa, những đôi mắt trên thuyền, những tượng Phật cười, những tấm chiếu rơm, tất cả đều là những câu chuyện, những niềm tin, những giá trị mà người Việt đã giữ gìn qua bao thế hệ. Họ nói rằng, khi đạp xe qua những con đường làng, họ cảm thấy như được kết nối với đất trời, với con người và với chính bản thân mình. Họ bị ấn tượng bởi mô hình du lịch cộng đồng ở đây, nơi mà du khách không phải trả phí tour mà được khuyến khích mua sản phẩm từ các nghệ nhân để hỗ trợ trực tiếp cho làng quê. Đây là một cách làm du lịch bền vững, vừa giúp du khách trải nghiệm văn hóa, vừa mang lại lợi ích thực tế cho người dân. Các bạn, sau khi xem video của cặp đôi Nam Phi, mình chỉ muốn hét lên rằng Việt Nam của chúng ta đẹp quá. Không chỉ là những thành phố lớn như Hà Nội hay Sài Gòn, không chỉ là những điểm du lịch nổi tiếng như Đà Lạt hay Phú Quốc, mà còn là những vùng quê giản dị, nơi mà mỗi góc nhỏ đều chứa đựng một câu chuyện, một truyền thống, một nụ cười. Nếu các bạn có cơ hội, hãy thử một lần đạp xe qua vùng nông thôn Hội An hoặc bất kỳ ngôi làng nào gần nơi bạn sống. Hãy dừng lại, nói chuyện với những người nông dân, những nghệ nhân và cảm nhận cái hồn quê mà có lẽ chúng ta, những người trẻ, đôi khi đã bỏ lỡ trong guồng quay của cuộc sống hiện đại. Mình cũng muốn gửi lời cảm ơn đến cặp đôi Nam Phi này vì đã mang hình ảnh Việt Nam ra thế giới một cách chân thực và đầy yêu thương. Họ đã giúp mình nhận ra rằng, đôi khi, chính những người ngoại quốc lại nhắc chúng ta nhớ về giá trị của quê hương mình. Và mình hy vọng, qua bài chia sẻ này, các bạn cũng sẽ cảm thấy tự hào và yêu thêm đất nước Việt Nam của chúng ta. Nếu bạn muốn thử trải nghiệm này, hãy thử thuê một chiếc xe đạp qua những con đường làng và cảm nhận sự giàu có của người Việt. Không phải giàu tiền, mà giàu tình, giàu văn hóa, giàu những giá trị mà không nơi nào trên thế giới có được. Và đừng quên, hãy bảo vệ và gìn giữ những di sản ấy, để thế hệ sau vẫn có thể tự hào về một Việt Nam đậm chất hồn quê. Các bạn, nếu yêu thích hành trình này, hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn nhé. Bạn có muốn thử đạp xe khám phá một vùng quê nào đó không? Hoặc bạn có câu chuyện nào về quê hương mình muốn chia sẻ? Hãy viết xuống dưới, mình sẽ đọc và trả lời hết. Đừng quên like, share và subscribe kênh Blogger Việt Nam để cùng mình khám phá thêm nhiều câu chuyện thú vị về Việt Nam và thế giới. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và hẹn gặp lại trên những con đường quê đầy gió.